Hello, xin chào các bạn. Video ngày hôm nay thì mình xin phép được quay dưới điều kiện thiếu ánh sáng xíu nữa các bạn. Và lý do làm sao thì một hồi các bạn sẽ biết. Và bây giờ thì ok, bắt đầu thôi. Một, hai, ba, lên đèn.
Rồi xin tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha, bye bye. Niggas in my grill tryna phase me.